Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi lần theo dấu vết của con độc long khổng lồ kia, Diệp Phàm và Bàng Bác đã phát hiện ra nó đang canh giữ một bảo vật vô cùng quý giá. Lúc này thì việc chăm chú nghe giảng của cả hai được phát huy đến cực hạn, bởi vì nếu đúng như lời trưởng lão giảng pháp đã nói thì bảo vật kia chính là ngọc xà lan. Nó có công hiệu giải độc rất tuyệt vời, có thể hóa giải được nhiều loại kỳ độc trong thiên hạ, sinh trưởng ở bên cạnh hang rắn, tất nhiên bao giờ cũng có loại dị thảo giải độc rất hữu hiệu. Ngoài công dụng đó ra, khi cùng với lão xà hấp thu tinh hoa nhật nguyệt cũng ngưng tụ được một lượng lớn sinh mệnh tinh khí vô cùng thích hợp với tu sĩ. Hai người kiềm chế sự kích động, đương nhiên là không dám trực tiếp đi tới hái, nghe nói đây chính là thực vật mà độc long chuẩn bị riêng cho bản thân. Sau khi hai người thương lượng xong thì tìm chỗ ẩn nấp trong bãi loạn thạch. Bọn họ mặc dù không biết sâu trong phế tích xảy ra chuyện gì, nhưng cũng cảm giác được tình huống này còn kéo dài, âm thanh trầm thấp như vừa rồi chắc chắn còn tiếp tục vang lên. Quả nhiên chưa được nửa phút, âm thanh nọ lại vang lên, khiến con rắn kia sợ hãi trốn mất. Nhân cơ hội này, cả hai ngay lập tức lao tới hái lấy gốc dược liệu kia. Sau khi chạy đến một nơi khác cách xa hang rắn, cả hai người thương lượng một lát, sau đó quyết định để Diệp Phàm thử chấp một cây xem hiệu quả như thế nào. Thể chất của hắn tương đối đặc thù, không phải lo lắng là dược lực quá mạnh, dùng nó tiến hành trùng kích khổ hải. Thời gian không lâu qua đi, hô hấp của Diệp Phàm trở nên dồn dập, sắc mặt đỏ như máu, huyết mạch căng phồng, da thịt đỏ tươi, bên ngoài thân thể có quang hoa lưu chuyển. Sau nửa canh giờ, tiếng đập trong huyết mạch của Diệp Phàm mới dừng lại, hô hấp dần ổn định, mạch đập trở nên bình thường, cả người trở nên linh động hơn rất nhiều. Đột nhiên đúng lúc này, khổ hải của Diệp Phàm bộc phát một đạo kim sắc quang mang rực rỡ, thân hồng từng đạo, quang hoa lấp lánh, sáng lạ chói mắt. Cảnh tượng lần trước lại tái hiện, khổ hải của Diệp Phàm hóa thành một đại dương màu vàng mênh mông vô tận. Âm thanh đinh tai nhức óc truyền tới, cho dù Bàng Bác đã từng chứng kiến, nhưng giờ khắc này vẫn ngẩn ngơ. Kim sắc khổ hải dường như có một lực lượng kỳ dị, làm cho hắn không ngừng chấn động. Sau khi kiểm tra, Diệp Phàm phát hiện khổ hải của hắn đã lớn lên không ít. Nghe vậy, Bàng Bác không dám sử dụng gốc dược liệu kia, bằng không lượng lớn sinh mệnh tinh khí trùng kích có thể xuyên thủng khổ hải của hắn. Bỗng dưng lúc này, cả hai bất giác cảm nhận được một mùi tanh hôi nồng nặc. Ở cách đó không xa, có một đầu rắn khổng lồ dữ tợn nhô lên khỏi vách đá. Bàng Bác biến sắc, không nghĩ đến là con yêu xà này lại đuổi tới nhanh vậy, cho nên không nói nhiều lời, cả hai nhanh chóng chạy về phía trước. Độc long hiển nhiên lúc này vô cùng tức giận, nó ráo riết đuổi theo hai nhân loại chớp mắt kia, đáng tiếc là mãi không bắt được, khiến nó càng trở nên hung dữ. Diệp Phàm không có gì khó chịu cả, nhưng Bàng Bác lại cảm giác váng đầu hoa mắt, nói: độc tính của lão xà này quá lớn, cách xa như vậy mà độc khí vẫn lan được tới đây, ta sắp không chịu nổi nữa rồi. Diệp Phàm cũng rất lo lắng, tốc độ của lão xà thật kinh người, trong nháy mắt đã sắp đuổi tới nơi, nếu như Bàng Bác xảy ra chuyện ngoài ý muốn, lúc đó hối hận cũng chẳng kịp. Bởi vậy, hắn liền bảo Bàng Bác lấy một cánh ngọc xà lan rồi nuốt vào. Bàng Bác ngắt xuống một cánh hoa nhưng vẫn cảm thấy không ổn. Hắn sợ dược lực quá mạnh mẽ, cuối cùng chỉ dám đem nhị hoa ngậm trong miệng. Nháy mắt sau khi ăn vào, cảm giác váng đầu hoa mắt liền biến mất, cả người thần thanh khí sảng, ngăn trở được độc tính của độc xà xâm nhập. Đang lúc bọn họ không ngừng chạy về phía trước thì Bàng Bác bất giác cảm thấy vui sướng, bởi hắn đã nhìn thấy đám người Hàn Phi Vũ. Bàng Bác mừng rỡ chạy qua vỗ vai gã, khiến Hàn Phi Vũ có chút không hiểu bọn họ trở nên thân thiết như vậy từ lúc nào. Thế nhưng rất nhanh, gã đã có đáp án, bởi vì con độc long kia đã đuổi tới nơi. Ngay sau đó, nó như nổi điên lao đến đám người Hàn Phi Vũ. Không có ngọc xà lan giải độc như Diệp Phàm và Bàng Bác, cho nên gã rất nhanh bị độc xà xâm nhập. Trong khoảnh khắc Hàn Phi Vũ suýt chút nữa vào bụng độc long thì hắn phát ra tín hiệu cầu cứu. Rất nhanh, thúc công của gã là Hàn trưởng lão đã kịp thời tới ứng cứu. Ở xa, Diệp Phàm và Bàng Bác cũng dừng lại. Đối mặt nhìn nhau, cảm giác có chút bất an, muốn lập tức trốn xa nhưng lại bị ánh mắt lão nhân quét tầm họ mấy lần thì không dám hành động thiếu suy nghĩ. Cường giả có thể khống chế thần hồng, nếu muốn bắt họ thì muốn chạy cũng không được, cho nên hai người chỉ đứng im đưa mắt nhìn lại. Lão quỷ Hàn trưởng lão gầy gò cũng không vội để ý tới đám người trước mặt mà nhìn về phía ngọc sắc xà không ngừng gật đầu. Ngay sau đó, trong thân thể gầy yếu của Hàn trưởng lão liên tiếp bắn ra 12 đạo đục mang, tạo thành 12 cái mộc kiếm. Không dừng lại ở đó, 12 đạo kiếm kia chia ra cắm trên mặt đất, tạo thành một cái ngục tù, đem ngọc sắc xà vây vào bên trong, sau đó lập tức chém con độc long kia thành nhiều mảnh. Ở xa, Diệp Phàm và Bàng Bác hít vào một ngụm khí lạnh, thúc công của Hàn Phi Vũ thật đáng sợ, e rằng hôm nay bọn họ khó mà chạy thoát rồi. Đến đây thì cũng hết tập 13 siêu phẩm giá thiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.